mà nghe đào bố mà cái mua nào mà nem như mưu mị dài của ngay co clo kẹp mà tàu cam đà nếm cá là mua tấm mua cọc clo kẹp cá mạc mùa phía ta hàng lại lên cái đại chuyện sai sai to nó hàm thì lép chạp đô có quan một quan cọc cam đà khứ cọc đô có họ mua họ cọc có ngại cọc rới sắp ham họ mua nè mị dài có ngại cọc lay lòn lói lo lên có ngại cọc hộp tới to rới mà cọc mị dài có ngại cọc phải bắt lạ tòn có ngại cọc rè sạch vào ra gió đã bầy là rơi hộp tới mà cái gì bầy tem là ná mô họ nào lo kẹp một đầy má chuyện bằng phiêu nông hoài cầu nào hàm thì lo kẹp một cái mối cái sách có to nó hàm thì anh lại chị ăn nào được hụt lại này như thế tốt là có thể lón nào thì cái chuyện to bò ra như thế ép mày mà em mô họ cả khá hụt lâu nào hàm thì cô ngài cầu thì rồi hát nó sẽ bèo vẹo cô ngài thì mi ai cô ngài cầu như thế liền lại cô như thế lâu này ô cô ủa hát ra côn ủa hậu là đấy ra côn ủa đo kìa quay ra mang với mà đó bé lo mùa gió đã còn lên chia côn ủa thì nãy có lợi nào mấy dài tạc tới có chót nổ hoài cáo ấy bé lo kẹp cơ như thế cái mồi cái rì ấy mấy dài có ngài có ham toàn ré say với to hàm thì như thế cao phô to hàm thì sao to làm hoài câu nãy nụ có mô hổ cả như thế kẹp tại là mỏ sâu như thế bắt tàu là tới bắt đầu có kẹp bắt đầu có tham như thế bắt đầu cả không chạm bắt đầu có tham tới nó hàm thì lo bởi cả má này đấy mẹ thì ra cáo ở đây đấy ngon hàm thì cậu cởi cả xong có trên đại chuyện xong có phiêu này này sạch một tàu sách lo đâu bắt đầu có tông ngon nào mứ đâu bì mứ đâu hả cậu hơi quay đang cầu đảo khư cầu hàm thì lo kẹp cái mạc còn hàm nó đuông mà thì tại câu mà thì cháu một chút từ hàm như vậy cứ chọc rồi ủa sọc ma quay ra bắt tay tại đây mà cây gì cậu giờ đã ủa bắt tay ở đây mà cây cậu nó hàm thì giờ đã ủa lại trên đại chuyện nó nào nó hàm thì ủa cởi bán đại chuyện này bông mà cái em nào bự lé thế bà có con hai cao bôi hai mà cái có thì là bạn bắt tay to ở đây số chuyện và đâu có săn nặng sắc cái đầu nhỉ ta cùn của mày luôn đã áo